Tôi đã khóc vì quá cảm động sau khi xem xong video này. Một chú chó nhỏ ngày nào cũng ngồi khóc ở trên đường. Theo lời kể của người biết chuyện, thì chú chó nhỏ đã ở đây được hơn 1 tháng rồi. Mỗi lần nhìn thấy xe buýt, nó đều sẽ vội vã chạy theo xe, để quan sát kỹ từng hành khách trên đó, sau đó lại thất vọng quay về chỗ cũ. Người đi đường tốt bụng đã đem đồ ăn vặt đến cho nó. Nhưng ánh mắt của chú chó thì vẫn mãi nhìn về phía bên đường. Lúc này chú chó nhỏ chạy về hướng của một cặp vợ chồng. Hóa ra chú chó nhỏ này mỗi ngày đều đợi họ ở đây. Do sức khỏe của người ông khá yếu, nên mỗi ngày đều phải đi đến bệnh viện để điều trị. Còn chú chó thì lần nào cũng phải ở nhà đợi. Nó lén lút trèo qua cửa sổ đi theo người ông. Mỗi lần nó tiễn ông bà lên xe xong, thì sau đó sẽ vội vàng chạy qua đường đối diện, rồi yên lặng chờ đợi họ trở về. Đến một ngày, chú chó chờ rất lâu cũng không thấy người ông quay về. Nó lo lắng cứ đi lại mãi bên đường, mãi đến khi chuyến xe cuối cùng dừng lại, thì người ông mới chậm rãi bước xuống. Hóa ra bệnh tình của người ông đã trở nặng, dường như chú chó cũng đã cảm nhận được điều này. Nó âm thầm ngồi vào trong lòng người ông, trân trọng từng khoảnh khắc được ở bên ông. Mọi người đã liên hệ với công ty xe buýt, rồi thuật lại câu chuyện của người ông và chú chó cho họ biết. Nhân viên công tác đã huấn luyện cho chú chó, từ giờ trở về sau nó sẽ không phải chia xa với người ông nữa. Các bạn hãy bấm like cho chú chó hiểu chuyện này nhé. Một chàng trai phát hiện bên trong khe đá có một đàn mèo đang sinh sống. Sau khi thấy có người tiến đến gần, mèo mẹ không hề sợ hãi, mà lại cùng với 6 đứa con của mình tò mò nhìn anh. Những chú mèo con đều rất đáng yêu, cũng không biết chúng đã sống lang thang tại đây bao lâu rồi, và chúng làm cách nào để sống sót đến bây giờ. Lúc này có một chiếc xe mô tô đi ngang qua, những chú mèo con nghe thấy tiếng ồn liền lập tức thụt đầu vào trong. Nhưng rất nhanh sau đó chúng lại ló đầu ra tiếp, rồi tiếp tục trợn tròn mắt nhìn chàng trai. Một chú mèo lớn gan còn đi đến gần chỗ của anh. Ngay lúc chàng trai đang đưa tay ra muốn vuốt ve nó, thì nó lại lập tức thụt đầu về. Nhưng dù sao đây mới chỉ là lần đầu gặp mặt, nên không khỏi có chút xa lạ. Nhưng đàn mèo con thật sự là quá đáng yêu. Thế là chàng trai đã đi đến một chỗ khác, xem có thể làm thân với mèo mẹ trước được không. Khi anh đến gần sát như vậy, mèo mẹ cũng không chạy đi, mà chỉ cảnh giác nhìn về phía anh. Có lẽ nó chỉ là muốn bảo vệ con mình cho thật tốt. Nhưng đối diện với ánh mắt của mèo con, chàng trai vẫn cảm thấy hơi ngượng ngùng. Anh bất lực vì mình không nói được tiếng mèo, nên không thể nói chuyện với chúng, cũng không thể bắt ép lôi chúng ra. Lúc này bạn nào muốn cứu mèo con thì hãy bình luận xuống dưới nhé. Cũng may mà đàn mèo đã dần nới lỏng sự cảnh giác, rồi còn dùng ánh mắt kỳ vọng nhìn về phía anh. Xem ra là chúng đang đói. Một chú mèo con trong số đó còn bắt đầu liếm đá. Mèo mẹ dường như cũng hết sức nên chỉ nằm yên một chỗ. Nhìn gia đình mèo đáng thương này, chàng trai đã gõ vào cái đĩa tạo ra âm thanh để thu hút chúng. Mèo mẹ nghe thấy tiếng thì liền mừng rỡ bỏ lên, nhưng khi thấy chiếc đĩa trống trơn nó lại lập tức bỏ về. Nó buồn bã nhìn chàng trai, dường như là đang muốn nói không có thức ăn anh gõ đĩa làm cái gì. Cũng may là anh biết quanh đây cũng có rất nhiều mèo hoang, thế nên đã đem theo hạt bên mình, nếu không thì anh sẽ thật sự bị đàn mèo ghét bỏ mất. Mèo mẹ cuối cùng đã có thể ăn no, nhưng đàn mèo con nhát gan không dám ra ngoài thì phải làm sao? Chúng chỉ biết ló đầu ra ngửi mùi thức ăn thơm phức rồi kêu meo meo. Sau khi chàng trai đưa đĩa thức ăn đến cho chúng ngửi qua, thì chú mèo con không cưỡng lại được sự dụ dỗ đã trèo lên ăn. Có rất nhiều mèo con, chàng trai vì để những con còn lại được ăn no, nên anh đã quyết định chia thức ăn ra cho mèo mẹ và mèo con. Sau khi chia thức ăn xong, anh liền bế 2 con mèo con ban nãy đến tiếp tục ăn. Chú mèo con gan dạ đều sắp ăn no hết, nhưng chú mèo con nhát gan thì lại chỉ có thể đói cồn cào không ngừng kêu. Anh thử đưa nó ra nhưng nó lại chui đầu vào. Chàng trai bắt đầu sốt ruột thay cho mèo mẹ, nhưng mèo mẹ vẫn không yên tâm con của mình, thế nên chàng trai chỉ còn cách tiếp tục vớt mèo. Lần này cuối cùng đã thành công bắt ra được một con, nhưng sau khi đặt nó xuống cạnh đĩa thức ăn thì chỉ còn lại 2 đứa. Vừa bắt lên được lại tự chui về. Anh tiếp tục nhìn cái đầu nhỏ đang ló ra từ trong khe đá. Thôi bỏ đi, có ép nữa cũng không được gì. Chàng trai quyết định tìm những chú mèo con khác. Lúc này một chú mèo con gan dạ đã chủ động chạy đến. Vẻ mặt của nó đang vô cùng háo hức, xem ra nó không phải là nhát gan, mà chỉ là chân ngắn không bò lên được mà thôi. Lần này lại vẫn có 2 chú mèo con đang ăn, nhưng những chú mèo con khác thì vẫn đang ngóng chờ. Nó thả ôm cái bụng đói chơi đùa bên dưới, cũng không chịu bò lên ăn cơm. Quả nhiên là có những động vật từ khi sinh ra đã rất nhát, còn những con mặt dày thì luôn có thịt ăn. Mèo mẹ lúc này lo lắng cho con nên cũng không nuốt trôi đồ ăn nữa. Sau khi vò đầu nát óc, chàng trai đã tìm được nguyên nhân. Do anh đứng gần các báo thủ quá làm chúng cảm thấy không an toàn, thế nên anh đành phải chạy ra ngoài đường. Lúc này một chú mèo đực đã tiến đến. Có thể nó là mèo hoang sống quanh đây, cũng có thể nó chính là cha của đàn báo thủ. Nhưng may mắn thay, sau khi chàng trai rời đi thì đàn mèo con đã chui ra và bắt đầu đánh chén. Mà con mèo đực kia cũng không hề dành ăn với chúng. Thấy đàn mèo con phải sống trong cảnh bữa no bữa đói, chàng trai lo lắng không biết chúng có thể sống sót ở đây được không. Anh muốn đem chúng về nuôi nhưng lại sợ đàn mèo con không chịu chui ra, nên anh đành phải quyết định sau này sẽ thường xuyên đến thăm chúng. Mong rằng chàng trai có thể thành công cho chúng một ngôi nhà. Chúng ta hãy đón xem vào tập sau nhé. Chú chó âm thầm nằm một góc, trên người nó có một khối u rất to. Chú chó này từng bị tổn thương ở bụng, sau đó do vết thương trở nên nghiêm trọng, nên trên người đã mọc ra một khối u. Nó thường xuyên gãi trên tường mỗi lần vết thương bị ngứa ngáy, khiến cho da của nó mọc lên rất nhiều nấm. Thỉnh thoảng bà lão sẽ chải lông cho nó. Đây là lúc mà chú chó cảm thấy vui vẻ nhất.
Tình hình sức khỏe của nó đột nhiên xấu đi rất nhiều, nên không thể không mời bác sĩ thú y đến khám cho nó. Khối u trên người càng ngày càng to ra, nó bắt buộc phải lập tức đến bệnh viện để làm phẫu thuật cắt bỏ. Khi ra đến cổng thì chú chó lại một mực không chịu rời đi. Có lẽ là nó biết chuyến đi này sẽ rất đau đớn. Chú chó nhìn ra cửa sổ không biết đang suy nghĩ gì. Do tuổi của nó đã khá cao nên không thể tiêm thuốc tê quá nhiều. Vì thế mà nó buộc phải chịu đau nhiều hơn. Nhưng thời gian cấp bách phải nhanh chóng làm phẫu thuật. Ông lão cứ thế đồng hành bên cạnh nó, giống như là đang vỗ về con của mình. Bà lão cũng không đành lòng nhìn tiếp. Cuộc phẫu thuật diễn ra rất thành công, khối u đã được cắt bỏ. Chú chó sau khi làm xong phẫu thuật nhìn vẫn khá ổn. Nhưng đột nhiên lại có một tin xấu. Những khối u li ti xung quanh đã lan ra khắp cơ thể khiến nó mắc phải bệnh ung thư. Ông lão sau khi biết chuyện vô cùng đau buồn. Ông đã quyết định hiến nội tạng của chú chó đi. Sức khỏe của nó ngày một yếu dần. Nhưng dù là như thế nó vẫn không rời xa bà lão một phút giây nào. Bà lão đã nói cho nó biết việc đem nội tạng của nó đi hiến. Tìm kiếm những chú chó mắc bệnh cần nội tạng của nó. Rất nhanh họ đã tìm được một chú chó bị mù. Trước khi các bác sĩ làm phẫu thuật cấy ghép mắt, họ đã nói lời cáo biệt với chú chó lần cuối cùng. Trước khi chú chó này được cứu, nó đã bị ép lai giống vô số lần trong nhà máy. Cả nửa cuộc đời của nó đã phải sống trong chiếc lồng sắt. Nó rất sợ không gian quá lớn, thế nên nó luôn chọn nằm co ro vào một góc nhỏ hẹp nhất bên trong nhà vệ sinh. Nó khép mình lại, giống như là không còn một chút hy vọng nào nữa. Khi con sen đưa nó ra ngoài chơi cũng phải bế nó đi. Bởi vì mỗi lần ra ngoài chơi nó đều sợ hãi đến nỗi không dám động đậy. Cho đến một ngày, con sen mua cho chó cưng một cái đồ chơi. Nó lập tức vô cùng yêu thích món quà này. Có lẽ nó đã xem thứ đồ chơi này như con của mình. Nó đã từng đẻ rất nhiều con, nhưng lại luôn bị con người cướp con rời khỏi nó. Con búp bê này đã cho nó một niềm an ủi, đi đâu nó cũng phải đem theo bên mình. Vào một buổi sáng, con sen đã tặng cho nó một thứ đồ chơi mới. Chó cưng thấy rất thích thú, nó vui vẻ đi tới đi lui trong căn nhà. Nó đã cảm nhận được tình yêu thương và dần dần mở lòng hơn với chủ. Từ đó ngày ngày vẫy đuôi theo sau như hình với bóng với con sen. Nó rất thích chạy quanh sân nhà. Có lẽ nó đã nhận ra được bản thân không cần phải sống trong cái lồng chật hẹp nữa. Cả cái sân vườn đều là nơi dành cho nó. Bây giờ còn có thứ đồ chơi yêu thích. Lần nào chơi đồ chơi cũng cười vô cùng vui vẻ. Trong một con hẻm yên tĩnh, bên dưới một chiếc xe, có một chú mèo luôn ngồi ở đó. Ông chú tốt bụng này đã phát hiện ra nó, liền đem thức ăn đến cho nó ăn. Nhưng điều kỳ lạ là chú mèo đáng yêu này đối diện với thức ăn thơm ngon lại không hề bận tâm. Không còn cách khác, ông chú chỉ có thể thử đem một con cá tươi đến. Nhìn thấy món ăn yêu thích, chú mèo rất nhanh sau đó đã đớp lấy, rồi hài lòng rời đi. Từ đó về sau, chú mèo thường xuyên đến tìm ông chú để đòi cá ăn. Thế nên ông chú đã dự trữ rất nhiều cá ở trong nhà mình cho chú mèo. Nhưng mỗi lần nó đớp lấy cá, đều không hề ăn ngay tại chỗ, mà lại ngậm cá nhanh chóng rời đi. Một thời gian sau, do không thấy nó đến ăn, nên ông chú rất lo lắng và cũng rất tò mò. Thế là ông đã quyết định đi tìm hiểu cho rõ. Trong lúc đi sau theo dõi chú mèo, mới phát hiện ra một cái chân trước của nó đã bị thương. Sự đau đớn khiến nó không dám đặt chân xuống đất. Nhưng vết thương này dường như không ngăn cản được việc nó ngày ngày đi đến xin cá ăn. Rốt cuộc là đã vì cái gì mà khiến cho chú mèo này nhịn lại nỗi đau mà kiên trì đem thức ăn đi. Sau khi đi theo nó một hồi thì đã phát hiện ra nơi ở của nó. Nó vừa đi đến thì trong bụi rậm đã có vài con mèo con chui ra, rồi vội vã chạy vào lòng nó và bắt đầu tranh nhau thức ăn mà mẹ đem về. Chuyện này khiến người ta rất tò mò, vì sao mèo mẹ lại chọn nuôi dưỡng con của mình ở một nơi ẩm thấp nguy hiểm như thế này. Sau đó, ông chú đã cho biết những gì mèo mẹ đã phải trải qua trong quá khứ. Hóa ra, mèo mẹ đã từng sinh con trong một căn phòng gỗ nhỏ, nhưng bi kịch đã xảy ra vào một ngày mưa. Sau khi mèo mẹ đi tìm thức ăn quay về, thì đã phát hiện đàn mèo con đã gặp nạn. Trong vũng nước mưa, mèo mẹ mất đi con của mình. Có lẽ là lo sợ chuyện này sẽ lần nữa xảy đến, thế nên khi nó lần nữa có con, nó đã quyết định nuôi con trên một ngọn đồi. Dù một chân của nó đã không thể đi lại như thường, nhưng mèo mẹ vẫn nhịn lại nỗi đau mà kiên trì đem thức ăn về cho đàn mèo con ăn. Việc làm của nó khiến mọi người cảm thấy rất đau lòng. Những gì mà nó đã phải trải qua cũng khiến người ta rất xót thương. Bây giờ chân trước của nó lại bị thương vô cùng nặng, cần phải mau chóng chữa trị. Tình hình khẩn cấp, ông chú bèn mời đội cứu hộ đến. Sau khi bàn bạc và sắp xếp bẫy ổn thỏa, họ liền tiến hành vây bắt lại hết mèo mẹ cùng đàn con của nó. Sau đó đưa chúng đến bệnh viện để chữa trị. Ở bên trong bệnh viện, sau khi bác sĩ khám tổng quát cho chúng, thì đã xử lý vết thương ở chân, cho mèo mẹ băng bó cẩn thận vết thương. Sau đó là chờ đợi đến khi nó hoàn toàn bình phục. Ông chú tốt bụng đã nhận nuôi cả gia đình mèo này. Mèo mẹ sau này được ông chú chăm sóc,
chắc chắn sẽ không bị thương ngoài ý muốn giống như vậy nữa. Mèo mẹ cũng không cần phải sống trong thấp thỏm lo âu, chúng sẽ được sống hạnh phúc vui vẻ cùng nhau.